Xin cảm ơn tất cả các quý vị, các vị khách quý, các anh chị, những người bạn thân thiết đã đến đây để chúc phúc chúng tôi. Và một lần nữa là xin cảm ơn. Thank you for coming party. Chúc hai em luôn có sức khỏe, luôn thương yêu nhau như thuở ban đầu. Cảm ơn anh Bê rất nhiều ạ. Ba mẹ em với nhau được 34 năm, lấy nhau được 30 năm, nhưng tình yêu và sự cam kết dài 30 năm có xứng đáng thực sự được tôn vinh. Một lần nữa em muốn cùng mọi người nói lời chúc mừng ba mẹ cho 30 năm yêu thương và gắn bó. Mong là sau này khi bất kỳ ai nhìn mình, bất kỳ lúc nào nhìn vào bức ảnh này sẽ luôn nghĩ đến những kỷ niệm đẹp của gia đình mình và những giá trị cốt lõi mà ba mẹ đang đã và sẽ luôn làm gương cho chúng con nói theo. Chúng em xin kính chúc hai người lãnh đạo công ty, hai người sếp đáng kính của mình, trăm năm tình viên mãn, trí tuệ, đức, hành thông. Em xin cảm ơn. Tất cả chị em cũng như trong IT, hôm nay cũng gửi lời chúc phúc đến gia đình. Nguyên và IC đến tất cả mọi người. Xin cảm ơn quý vị, chúng ta đã đến tham dự tối nay. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.